2 các bạn hôm nay hãy cùng mình swatch và review 7 màu son đỏ cho da ngâm mặt một nha. Roman 21 là màu đỏ đất lạnh, màu son rất xinh và không kén da, da ngâm vẫn có thể dùng được. Với các bạn có viền môi đậm màu để son lên đẹp thì nên dùng kèm chì kẻ môi nhé. Độ bám son tầm 3 đến 4 giờ, sau khi ăn sẽ còn lại lớp tinh màu đỏ hồng khá xinh. DL17 là đỏ đất trung tính thuộc về tông ấm. Màu son siêu tôn da, da ngâm vẫn có thể dùng trên mặt mộc. Độ bám son ở mức vừa từ 2 đến 3 giờ. Son không có tinh màu sau khi ăn. Roman 20 màu son luôn nằm trong top bán chạy nhất của hãng. Đây là một màu đỏ nâu nhiều ánh nâu. Màu son dễ dùng ca kén da nhưng điểm yếu của chất son bóng như này là sẽ làm lộ rõ khuyết điểm trên da đó nha. Độ bám màu son vừa phải tầm 3 đến 4 giờ và khi ăn một bữa lớn son sẽ trôi sạch. Son cũng sẽ dây lớp bóng lẫn lớp màu son khi chạm vào ly ống hút. Lily By Red 12 là màu đỏ đất trung tính rất dễ dùng không ngã hồng hay cam nhiều. Màu son tôn da trắng răng không có khuyết điểm nào, có thể dùng trên mặt mộc và các bạn da ngâm vẫn có thể dùng. Son có điểm trừ nhỏ là khi bặm môi sẽ dễ bị đọng gợn trắng trong lòng môi. Các bạn có thể dùng khăn giấy bặm bớt là ok nha. Một thỏi son nữa cũng hot không kém đó là Roman 13 màu đỏ cam nâu, thuộc về tông ấm, các bạn da ngâm có thể thoải mái dùng trên mặt mộc nha. Độ bám son tầm 3 đến 4 giờ, sau khi ăn sẽ còn lại lớp tinh màu nhẹ. BBA04 là màu đỏ đất thuộc về tương ấm. Khi swatch trên tay son sẽ có nhiều ánh cam nhưng khi lên môi sẽ hòa với màu môi gốc, như trên môi mình sẽ hiện lên nhiều ánh đỏ và hồng. Các bạn da ngâm vẫn có thể dùng trên mặt mộc nha, miễn là da bạn thuộc về tông ấm. Màu son cũng sẽ làm xỉn da và răng các bạn tông lạnh nha. Độ bám son tốt từ 5 đến 6 giờ, lớp tinh son bám siêu chắc. Roman 03 là một trong các màu son đẹp nhất dòng blur của Roman. Đây là màu đỏ cam đất thuộc về tông ấm. Các bạn da ngâm vẫn có thể dùng được nha. Độ bám son khoảng 2 đến 3 giờ, son không có tinh màu sau khi trôi.
Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Bye bye!